Dù chúng ta có thường xuyên ăn chay, niệm Phật, lên chùa đốt hương mà không hiểu được 13 ngộ đạo này thì vẫn không thể được nhìn thấy Phật. Đây là 13 ngộ đạo được trích ra từ kinh sách nhà Phật. 1. Ăn chay chưa hẳn là Phật. Miệng thì ăn chay mà lòng thì độc ác thì có tác dụng gì? Chỉ có tình yêu thương, phát tâm hành thiện với muôn loài thì đó mới là Phật. 2. Ở trong chùa chưa hẳn là Phật. Ngồi giữa chợ đời mà bụng dạ bao dung, giúp đỡ mọi người, đó mới là Phật. Thấy chuyện sinh tử vô thường mà biết dừng lại buông bỏ, quay về tìm lại bản tâm thì đó chính là Phật. 4. Buông bỏ giàu sang chưa phải là Phật. Tiền khổ hạnh cũng chưa hẳn là Phật. Sống tỉnh thức không rơi vào cực đoan chính là Phật. 5. Tin vào kiếp trước, kiếp sau chưa là Phật. Thay đổi bản tâm, quyết tâm không để xa vào luân hồi muôn kiếp mới chính là Phật. 6. Việc xấu dù nhỏ nhất quyết không làm. Việc tốt dù rất nhỏ cũng không bỏ qua, đó chính là Phật. 7. Làm việc tốt mà mong hưởng phước ở tương lai chưa là Phật. Làm việc tốt cho người mà quên luôn cả ý nghĩ rằng mình đang làm việc tốt mới chính là Phật. 8. Thấy người nghèo nàn, khổ hạnh không khinh rẻ. Thấy người phước báo, giàu sang không hâm mộ mới chính là Phật. 9. Thấy bản thân mình phước mỏng không buồn. Thấy người ác bị quả báo không vui, đó chính là Phật. 10. Thay vì phải thốt ra một lời nghiệp oán mà chọn cách im lặng, đó chính là Phật. 11. Nếu phải lưu giữ một thứ gì đó theo ý mình mà làm phiền cho người khác thì chọn buông bỏ mới chính là Phật. 12. Tìm đến cầu kinh chưa là Phật. Thấm lời kinh, thấy rõ cái được, cái bản ngã của cuộc đời mới chính là Phật. 13. Không vấn vương quá khứ, không vọng cầu tương lai. Nhìn hiện tại như nước chảy, mây trôi, miệng mỉm nụ cười, vô niệm, người ấy chính là Phật. Hiểu những điều trên, soi gương liền thấy Phật. Nam Mô A Di Đà Phật.